Chào mừng bạn đã quay trở lại với góc nhìn của Trần Ai Ký. Chúng ta đang sống trong những ngày tháng 3 năm 2026 đầy biến động. Khi bạn đang theo dõi video này, có thể giá dầu vừa chạm ngưỡng $80 và eo biển Hormuz đang bị phong tỏa hoàn toàn. Thế giới mà chúng ta từng biết về toàn cầu hóa đang rạn nứt. Thế chiến thứ ba không còn là một giả thuyết trong phòng họp kín. Đó là những bóng ma tên lửa siêu thanh đang khóa mục tiêu. Là các cuộc tấn công không gian mạng đang âm thầm đánh sập các mạng lưới tài chính. Trong một cuộc chơi mà đòn phủ đầu định đoạt tất cả, 10 cái tên sau đây đang nằm trong danh sách tử thần, nơi mà sự sụp đổ có thể diễn ra chỉ trong một buổi sáng. Hãy cùng chúng tôi giải mã danh sách 10 quốc gia có rủi ro cao nhất. Vị trí số 10, Vương quốc Anh, con tình của mối quan hệ đặc biệt. Chúng ta bắt đầu với đảo quốc sương mù. Năm 2026, nước Anh không còn là pháo đài bất khả xâm phạm. Với sự rạn nứt trong liên minh với Mỹ dưới thời chính quyền mới, Anh đang rơi vào thế cô độc. Là trung tâm tài chính và tình báo then chốt của NATO, Anh chính là mục tiêu mềm để đối phương chặt đứt bộ não của liên minh. Tử huyệt nằm ở chỗ, toàn bộ kho hạt nhân của họ chỉ tập trung tại một điểm duy nhất ở Scotland. Một đòn tấn công chính xác vào đây sẽ biến Anh từ một cường quốc thành một hòn đảo mất hoàn toàn khả năng phản kháng. Vị trí số 9, Đức, cỗ máy công nghiệp bị đóng băng. Đức chính là trái tim hậu cần của châu Âu, nhưng cũng là mục tiêu ưu tiên số 1 của tên lửa đạn đạo. Mọi khí tài từ Washington đổ về mặt trận phía đông đều phải qua các ga tàu và bệ phóng tại Đức. Trong tư duy quân sự 2026, muốn dừng một đoàn tàu, hãy phá hủy nhà ga. Đức sẽ bị băm nát hạ tầng năng lượng và giao thông, biến một đầu tàu kinh tế thành một vùng đất tê liệt, kéo theo sự sụp đổ của toàn bộ khu vực Eurozone. Vị trí số 8, Nhật Bản, khi tấm khiên quá mỏng. Nhật Bản là tiền đồn của Mỹ tại Thái Bình Dương, nhưng lại không có chiều sâu chiến lược. Toàn bộ các trung tâm công nghệ và căn cứ quân sự như Okinawa đều nằm phơi mình sát mặt biển. Với vận tốc của tên lửa Mach 5 từ đại lục, Nhật Bản chỉ có đúng 3 phút để phản ứng. Trong kịch bản giao tranh tổng lực, Nhật Bản sẽ là nơi hứng chịu cơn mưa hỏa lực đầu tiên để dọn đường cho một trật tự mới tại Á Châu. Vị trí số 7, Hàn Quốc, con tin của vĩ tuyến 38. Seoul, trái tim của đế chế bán dẫn Samsung và Hynix, chỉ trách họng pháo đối phương chiêu đầy 50 km. Không có lá chắn nào đỡ được hàng vạn quả đạn pháo truyền thống dội xuống cùng lúc. Chỉ cần một buổi sáng khai hỏa, kỳ tích sông Hàn có thể trở về tro bụi, đẩy thế giới vào một cuộc khủng hoảng chip chưa từng có trong lịch sử nhân loại. Vị trí số 6, Ba Lan, pháo đài bị bao vây. Năm 2026, Ba Lan không còn là vùng đệm mà là kho vũ khí khổng lồ của phương Tây. Với sự phản đối ngày càng tăng của người dân về dòng người tị nạn và gánh nặng chiến tranh, Ba Lan đang đứng trước nguy cơ bị nghiền nát giữa hai gọng kìm. Đối phương sẽ biến Ba Lan thành một vùng đất chết để ngăn chặn mọi nguồn tiếp tế, biến nơi đây thành chiến trường đẫm máu nhất lục địa già. Vị trí số 5, Lithuania, nút thắt cổ chai Suwałki. Chỉ dài chưa đầy 100 km, hành lang Suwałki tại quốc gia này là con đường duy nhất nối Baltic với phần còn lại của NATO. Kẹt giữa Belarus và vùng quân sự hóa Kaliningrad, Lithuania giống như một người đang đứng trên dây. Đối phương chỉ cần 2 giờ đồng hồ để phong tỏa hoàn toàn quốc gia này, biến nó thành một ốc đảo bị cô lập, không cách nào cứu vãn. Vị trí số 4, Đài Loan, ngòi nổ Silicon. Đài Loan là nơi nắm giữ mạch máu công nghệ toàn cầu, nhưng địa lý lại là bản án tử hình. Là một hòn đảo không lối thoát, nếu Thế chiến 3 nổ ra, Đài Loan sẽ bị tấn công mạng và phong tỏa đường biển ngay lập tức. Mọi nhà máy TSMC tỷ đô có thể bị san phẳng hoặc biến thành một đống đổ nát rực rỡ trước khi nền ngoại giao thế giới kịp lên tiếng. Vị trí số 3, Ukraine, vùng đệm rực lửa. Sau nhiều năm xung đột, Ukraine năm 2026 đang đứng trước viễn cảnh bị xóa sổ hoàn toàn khỏi bản đồ. Khi mọi làn ranh đỏ bị phá vỡ, đây sẽ là bãi thử cho các loại vũ khí hủy diệt hàng loạt. Mục tiêu của các siêu cận không còn là chiếm giữ, mà là biến Ukraine thành một dải đất không thể sinh tồn để ngăn cách hai khối quyền lực. Vị trí số 2, Israel, thế trận sinh tử. Israel sở hữu hệ thống phòng không tối tân nhất, nhưng 2026 là năm của chiến tranh bão họa. Khi hàng ngàn UAV và tên lửa hành trình dội xuống cùng lúc, mọi lá chắn sẽ vỡ vụn.
với diện tích quá nhỏ, Israel không có chỗ để lùi. Ở bước đường cùng, một kịch bản hủy diệt chéo có thể biến toàn bộ vùng rốn lĩ Trung Đông thành một bình địa phóng xạ. Và đây, vị trí số 1, ngòi nổ tàn khốc nhất hiện nay. Tháng 3 năm 2026, sau các cuộc không kích vào Tehran, Iran đã chính thức phong tỏa eo biển Hormuz, yết hầu năng lượng của thế giới. Bất kỳ siêu cần nào muốn cứu vãn nền kinh tế đều buộc phải tiêu diệt Iran đầu tiên. Iran sẽ hứng chịu những đòn đánh tận diệt vào các cơ sở hạt nhân dưới lòng đất. Đây chính là tiếng súng báo hiệu nhân loại bước vào kỷ nguyên đen tối nhất. Chúng ta vừa đi qua danh sách 10 tử huyệt của thế giới năm 2026. Bạn nghĩ sao về danh sách này? Nút bấm tận thế liệu có thực sự bị nhấn? Hãy để lại bình luận của bạn phía dưới. Đừng quên đăng ký kênh Trần Ai Ký để cập nhật những phân tích địa chính trị và kinh tế sâu sắc nhất. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.